Bỏ đồ chơi xuống. Bỏ đồ chơi xuống. Bước xuống. Khoanh tay lại. Khoanh tay lại. Dạ chay. Dạ mẹ. Tại sao hồi bữa giờ mẹ nói chuyện với con là con la lối sùm? Hả? Dạ. Con có biết làm như vậy là sai không? Dạ. Khoanh tay lại. Dạ. Nhìn thẳng. Con có biết mẹ nói chuyện với con mà con la lối sùm là sai không? Dạ. Từ giờ về sau không được làm như vậy nữa nghe chưa? Dạ. Dạ ai? Dạ mẹ. Không được hổn với mẹ nghe chưa? Ok. Dạ mẹ chứ không ok. À, mẹ. Con biết là bữa giờ là cô chú nói con là bây giờ càng lớn là càng hổn không? Hả? Không biết hả? Không biết là bữa giờ cô chú nói là càng lớn càng hổn mà. Biết không? Không. Trời đất. Được, ê, ê, chưa tha lỗi. Chưa có tha lỗi. Mẹ không có cười nha. Mẹ nói. Mẹ nói với con lần cuối cùng này nghe chay. Khoanh tay lại. Không được la lối sùm nữa nghe chưa? Mẹ nói là phải nghe chưa? Ừ. Không bao giờ được hổn với mẹ nghe chưa? Ừ. Dạ mẹ. Dạ mẹ. Con hiểu rồi. Dạ. Con hiểu rồi mẹ ơi. Con hiểu rồi. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Mẹ tha lỗi cho con. À, sai lỗi với con. Ngồi dậy đàng hoàng. Sai lỗi với con. Tha lỗi cho con phải không? Dạ. Con nói mai mốt con không dám nữa. Dạ. Không dám nữa mẹ ơi. Mẹ ơi. I love you Chukamo. I love you Chukamo. Rồi. Trời ơi, không có đầu gối á hả? Không đâu nữa. Xạo sự, cái đồ xạo sự. Thôi được không? Wow, cô chú ơi, cô chú coi chay nè. Mẹ, ai mua? Ai mua nào đâu? Ai mua? Cái cô kia mua cho con á. Wow, cô chú coi chay mặc đồ mẹ mới mua nè, dễ thương chưa? Chơi này, chơi nhìn lên cái chay, nhìn lên đây nè, nhìn lên đây nè. 1 2 3 ghê nè chay, ghê nè chay. Nè. Ghê nè. Nhìn đây nè. Đó, sao vậy? Sao làm cái bông lệch rồi? Con muốn đi xe đó đó hả? Được, đẩy đi. Được, đẩy đi. Từ từ cái gì đi đâu? Ủa ở đâu ạ? À? À, cô chú thấy chay diện nằm dễ thương cho cô chú. Được được. Để mày đẩy cho đi. Cô dừng té nha. Ừ, rồi, đi đi. Hi. Good, how are you? I'm sorry? No. No, not until a while. Yeah, they're doing good, thank you. JD. She said, look at my dress. Đó, chơi với bà đi lâu rồi đó. Two and a half. Yeah. Bà kia bỏ cây đó xuống đi chị. Put it down. Just leave it right here. Yeah. Bỏ xuống đi con. Không. Tự cầm. Tự cầm phải không? Ngồi lên chạy đi. Bà kêu ngồi lên chạy đi kìa. Chay ngồi lên chạy đi chay. Cái gì vậy chay? Đây nó nghe nè, đôi dép có con heo đâu rồi ta? Mà đôi dép có con heo đâu rồi? Để trong phòng rồi hả? Thôi đi chơi đi chứ lại bàn chi hoài vậy? Đi chay. Đi chay, đi.
coi chừng nè, coi chừng cầm cái này là nó sóc vô con mắt nè. Đừng có cầm, đừng có cầm, cầm cái đầu này nè. Cầm 1, 2, 3. Cầm 1, 2, 3. Từ từ thôi. Thế không, con cầm con đâu có điều khiển được chiếc xe đâu. Con phải bỏ xuống con mới điều khiển được chiếc xe. Mẹ, mẹ biết kẹo rồi nhưng mà ăn kẹo. Rồi ngồi đây, ngồi mẹ cầm cho. Rồi đi đi, đi đi lên xe đi. Một một cái thôi, rồi rồi đi đi. Mà con vậy rồi sao con chạy xe hả? Trời ơi, quay kìa. Quay đều, quay đều, quay đều. Mối tình nghèo đơn sơ đó. Gì vậy? Trời, cũng gió dữ chứ. Không, mày phải đi theo mày mới quay được chứ, vô duyên vậy. Dịch chạy ra đủ dịch phải không? Đừng có cầm cái cây đó mà chạy chay à, chay. Bỏ xuống. Thấy chưa? Bỏ xuống. Bỏ xuống đây đi, bỏ xuống đất đi, rồi chút nữa con lại ăn lụm. Đẻ lên. Đúng rồi, rồi đi lại đi dí dịch đi. Ủa tại sao nó bỏ xuống rồi còn cầm lên? Nó là dí dịch đó. Ở trời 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 trời. Ra đây không biết có bị gió không nữa. Rồi mất tiêu rồi, có mấy con vịt nhỏ kìa. Vịt nhỏ theo mẹ luôn rồi. Công chúa đó. Công chúa từ từ tiến tới đó. Không có chạy, no running. Cái gì? Con đuổi mấy con vịt đi hả? Chạy đi, I said no running. Ồ, nó kêu mẹ chụp đi đó. Catch. Ok. 1, 2, 3. Wow. Wow. I got it. Bực cơ bực cơ ba. Đi đâu? Đi bâu hả? Khoan khoan khoan, chạy chút chạy chút. Để mẹ đi trước. Anh đi vô rồi, nãy giờ con đi ngủ là anh câu cá xong anh đi vô rồi. Cái đó là cái cọng lục bình đó con. Dữ chưa? Wow, dữ ta. Á trời trời trời, nạt tôi trời. Cái bay đâu? Giờ lại bà đi đâu rồi? No, I'm not back to work.
Hi, Mama. Judy. Let Mama see your teeth. Say, I'm a princess. Say, I'm a pretty flower. Judy, myself. Smile. Like, shut up by your eye. Okay. Hmm? Look at Mama. Look at Mama. Yes. Let Mama see your teeth. Smile. Go ahead.